Chào mừng các bạn đã đến với kênh NHBD Channel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để tạo album hình ảnh trên giao diện fanpage Facebook. Thì đối với các bạn bán hàng thì việc tạo các album hình ảnh để cho những cái sản phẩm của các bạn có thể vào được những cái album riêng biệt, giúp cho khách hàng thuận tiện trong việc lựa chọn sản phẩm là điều mà các bạn đang rất là mong muốn. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể tạo các album một cách nhanh chóng và tiện lợi nhất. Thì việc đầu tiên các bạn sẽ truy cập vào cái fanpage mà các bạn đang quản lý giúp mình. Thì khi mà các bạn vào cái fanpage mà các bạn đang là quyền quản trị viên hoặc là quản lý, thì đối với giao diện mới của cái fanpage Facebook thì các bạn sẽ nhấp vào phần bắt đầu ở đây giúp mình. Thì khi mà các bạn nhấp vào cái nút bắt đầu thì nó sẽ chuyển các bạn sang giao diện quản lý. Thì việc đầu tiên là các bạn sẽ tạo trước giúp mình các album mà các bạn mong muốn để có thể phân các hình ảnh của sản phẩm và dịch vụ của bạn vào những các album riêng biệt, giúp cho khách hàng họ dễ dàng lựa chọn cái sản phẩm mà họ đang muốn tìm kiếm. Thì các bạn sẽ nhấp vào cái phần ảnh ở trên gần cái phần đầu của cái fanpage giúp mình. Thì khi mà vào cái phần ảnh thì nó sẽ chứa những cái hình ảnh mà các bạn đã đăng ở trên dòng thời gian trên fanpage của các bạn trước đây. Thì các bạn sẽ vào cái nút album ở bên tay cạnh cái ảnh của bạn giúp mình. Thì ở đây các bạn sẽ muốn tạo những cái album theo những cái sản phẩm riêng biệt thì các bạn sẽ nhấp vào nút tạo album. Thì nó sẽ chuyển các bạn sang cái album mà các bạn mới mà các bạn đang chuẩn bị tạo. Thì ở đây mình sẽ ví dụ mình sẽ thêm vào các sản phẩm như là ở đây là ba lô thời trang. Mình sẽ tạo ra những cái album theo từng cái sản phẩm mà các bạn mong muốn. Thì ở đây các bạn có thể dùng cái ảnh bìa, có thể thêm vào những cái ảnh bìa để cho cái album họ thêm cái phần đặc sắc. Thì các bạn khi mà đã hoàn tất cái tên và thêm cái ảnh bìa, các bạn sẽ nhấp vào phần đăng giúp mình. Thì mình sẽ tạo tiếp những cái album mà các bạn mong muốn để có thể thêm vào những hình ảnh. Thì ở đây các bạn khi mà tạo xong nó sẽ xảy ra trường hợp là các bạn sẽ không thấy được cái album mà các bạn vừa tạo. Thì các bạn cũng yên tâm, các bạn chỉ việc nhấp vào cái phần refresh lại giúp mình thì cái album mà các bạn vừa tạo nó sẽ xuất hiện. Thì mình sẽ tạo thêm những cái một số cái album để làm ví dụ cho các bạn, ví dụ như là túi xách thời trang. Mình sẽ tạo ra những cái album và mình sẽ thêm vào những cái hình ảnh để có thể làm cái hình nền cho các bạn. Ví dụ đây mình sẽ bấm vào đăng để tạo ra những cái hình nền cho cái album này. Thì các bạn sẽ quay trở lại cái phần album giúp mình. Các bạn cũng sẽ refresh lại để có thể xuất hiện những cái album mà các bạn đã tạo chứ đó. Đây, các bạn thấy không? Thì mình đã thêm vào cái hình nền này. Ở đây các bạn nếu mà muốn thêm vào thì các bạn cứ nhấp vào album và bấm thêm vào, tải ảnh lên. Ví dụ đây mình có thể thêm vào những cái hình ảnh để cho cái album của các bạn thêm phần bắt mắt và sẽ rất là thuận tiện khi mà khách hàng họ truy cập vào để xem những cái sản phẩm của các bạn. Thì mình sẽ trở lại cái album để các bạn có thể xem một cách chi tiết. Các bạn sau khi mà thực hiện một cái thao tác, các bạn vui lòng refresh lại với mình. Thì đây là những cái album của các bạn đã được tạo nên. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể đăng những cái bài viết về cái sản phẩm của các bạn theo từng cái album cụ thể. Thì ở đây là các bạn sẽ nhấp vào cái mục mà các bạn sẽ đăng cái sản phẩm. Ví dụ đây mình sẽ đăng vào cái phần ba lô. Thì các bạn cũng sẽ bấm để thêm những cái hình ảnh vào giúp mình. Ví dụ ở đây mình sẽ thêm vào cái ba lô này.
thêm hình ảnh ba lô vào. Thì các bạn khi mà đã thêm cái hình ảnh của ba lô vào, nếu mà các bạn sẽ cập nhật mô tả giúp mình, ví dụ ở đây mình sẽ cập những cái thông tin mô tả ở trên cái ba lô này, thì sau khi hoàn tất là các bạn có thể vào để kiểm tra trên cái dòng thời gian của các bạn. Khi mà họ nhấp vào cái sản phẩm, cái hình ảnh của bạn thì nó sẽ hiển thị những cái thông tin mô tả để cho khách hàng họ có thể tìm hiểu thông tin cũng như tiến hành đặt hàng đối với cái sản phẩm này. Thì ở đây có một cái lưu ý của các bạn là khi các bạn thêm vào hình ảnh cũng như là cái thông tin mô tả thì đồng thời cái thông tin của các bạn nó sẽ được cập nhật trên cái bảng trang chủ của cái fanpage của các bạn luôn. Thì các bạn sẽ có những cái hình ảnh mà các bạn vừa cập nhật nó sẽ xuất hiện trên cái fanpage của các bạn. Thì đối với các bạn mà không muốn những cái hình ảnh này xuất hiện thì các bạn có thể xóa cái bài viết này để nó không có xuất hiện trên cái dòng trang chủ của các bạn. Thì ví dụ như là mình sẽ xóa đi những cái hình ảnh mà nó không có cái thông tin mô tả. Thì các bạn yên tâm là nó sẽ chỉ xóa những cái bài viết xuất hiện trên trang chủ, còn hình ảnh của các bạn thì nó vẫn được cập nhật bình thường ở trên cái album mà các bạn đã tạo ra trước đó. Thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thêm một chi tiết nữa là đối với các bạn khi đã đăng những cái hình ảnh này rồi mà các bạn muốn chuyển cái hình ảnh này sang một cái album khác. Ví dụ là ở đây mình muốn chuyển cái hình ảnh này từ cái album ba lô sang cái album túi xách, thì các bạn vui lòng các bạn lưu ý giúp mình là các bạn phải nhấp vào cái hình ảnh này thì nó mới có hiện ra cái chức năng có thể chuyển sang cái album khác. Bạn thấy không, các bạn sẽ nhấp vào cái dấu 3 chấm và sẽ nhấp vào cái phần chuyển sang album khác với mình. Đây thì nó sẽ liệt kê ra những cái album mà các bạn đã tạo ra trước đó. Nếu muốn chuyển cái hình ảnh này sang cái album khác thì các bạn vui lòng chọn cái album đó và nhấp vào nút di chuyển ảnh. Khi các bạn nhấp vào thì nó sẽ tự động chuyển sang cái phần của cái album mà các bạn muốn chuyển sang. Thì các bạn có thể vào cái phần album để kiểm tra lại. Đây, cái hình ảnh sản phẩm của các bạn đã di chuyển từ cái album ba lô sang cái album túi xách. Thì mình có một cái lưu ý cho các bạn là đối với các bạn muốn chuyển từ cái hình ảnh từ album này sang album khác thì các bạn lưu ý là các bạn chỉ có thể chuyển một cái hình ảnh duy nhất từ album này sang cái album khác. Còn đối với các bạn mà làm theo phương pháp đăng bình thường, ví dụ là mình ở đây mình sẽ đăng 4-5 hình ảnh cùng một lúc và các bạn sẽ chọn cái nội dung như một cái bài viết thông thường, thì khi mà các bạn nhấp đăng thì các bạn sẽ không thể thực hiện chuyển hình ảnh này vào những cái album mà các bạn mong muốn. Nên các bạn lưu ý giúp mình, đây các bạn sẽ không có cái nút để chuyển sang cái album khác hoặc là thêm những hình ảnh này vào cái album mà các bạn mong muốn. Nên các bạn lưu ý giúp mình là đối với việc thêm những hình ảnh vào album này thì các bạn chỉ có thể đăng cùng lúc một hình ảnh và nội dung kèm theo. Đây là một cái lưu ý quan trọng đối với những các bạn mà muốn tạo những cái album riêng về từng cái sản phẩm riêng biệt, là các bạn nên lựa chọn cái hình ảnh bắt mắt để có thể đăng trên dòng thời gian này. Vì các bạn chỉ có thể chọn một hình ảnh tương ứng với cái nội dung của cái album đó mà thôi. Còn nếu mà các bạn chọn nhiều hình ảnh thì các bạn sẽ không có cái chức năng để có thể đưa những cái hình ảnh này vào cùng lúc một cái album. Thì cái video hướng dẫn cách các bạn tạo album hình ảnh trên fanpage Facebook của mình đến đây xin kết thúc. Thì các bạn nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng comment ở dưới video. Thì mình rất vui là nhận được những ý kiến đóng góp cũng như phản hồi của các bạn trong thời gian tới. Thì thân ái xin chào các bạn và hẹn gặp lại.